hãy cùng làm quen với người bạn đến từ thời tiên sử. Hệ thống lập trình hiện đại, khả năng di chuyển linh hoạt, chú còn biết hát và nhảy múa theo nhạc nữa đó nha. Happy Dinosaur, chú robot khủng long vui nhộn cùng bé Victor, kiến tạo niềm vui.